Các anh có biết bí mật thực sự đằng sau việc những cô vợ trẻ Việt Nam thà chết cũng đòi bằng được chiếc iPhone đời mới nhất, giá gần 50 triệu đồng thay vì Samsung không? Khi cô ta thản nhiên nói rằng dùng Samsung xấu hổ lắm, quê mùa lắm, không dám nhìn mặt bạn bè, thì ý nghĩa thực sự ẩn sau đó là một sự phẫn nộ tột cùng. Tôi đã phải chịu nhục nhã khi lấy một ông chồng già như anh rồi. Chẳng lẽ anh còn bắt tôi phải dùng cái điện thoại dành cho người già nuôi như anh sao? Với họ, iPhone đơn thuần chỉ là một thiết bị công nghệ, đó thực chất là một loại chiến lợi phẩm để họ hãnh diện khoe khoang rằng nhìn xem tôi đã câu được một lão chồng Hàn Quốc ngốc nghếch và có thể đào mỏ được đến mức nào. Hơn thế nữa, chiếc điện thoại đó chính là một loại quỹ đen, có tính thanh khoản cực cao, có thể dễ dàng bán đi lấy tiền mặt bất cứ lúc nào cô ta muốn đào tẩu. Khi những giọt mồ hôi và nước mắt của các anh biến thành chiếc Apple Watch lấp lánh trên cổ tay cô ta, tại sao các anh vẫn không nhận ra mình đã trở thành một kẻ vô hình ngay trên bàn ăn nhà vợ? Sự thật là cô ta không hề xấu hổ vì cái điện thoại Samsung, mà cô ta đang cảm thấy cực kỳ xấu hổ vì sự hiện diện của một người chồng già nua như các anh đấy. Các anh thực sự tin rằng một cô gái trẻ kém mình tận 31 tuổi, người chỉ gặp các anh vài lần qua môi giới, lại có thể yêu các anh như một người đàn ông thực sự sao? Đừng nằm mơ nữa. Đối với cô ta, mỗi lần các anh chạm vào người không phải là tình yêu, mà là một sự chịu đựng kinh tởm, một loại lao động cưỡng bức đầy nhục nhã. Các anh có biết tại sao ngay đêm đầu tiên cô ta đã lấy cớ phải ngủ với mẹ để đuổi các anh sang căn phòng kho lạnh lẽo không? Đó là vì cô ta thà ngủ trên sàn nhà còn hơn là phải nằm cạnh các anh. Và trong bóng tối của căn phòng đó, cô ta sẽ dán mắt vào chiếc iPhone đắt tiền mà các anh vừa mua cho, đắm chìm vào thế giới ảo để quên đi thực tại kinh hoàng là đang có một ông chồng già ở phòng bên cạnh. Cô ta dùng chiếc điện thoại đó để trò chuyện, để ngắm nhìn những người đàn ông trẻ trung, thay vì phải đối mặt với các anh. Chiếc iPhone đó chính là pháo đài giúp cô ta trốn tránh sự gần gũi của các anh một cách tinh vi nhất. Tại sao sáng sớm ngày Tết cô ta lại kiên quyết tống các anh lên sau xe máy của em trai? Đó là vì cô ta cảm thấy nhục nhã tột cùng nếu phải để người dân trong vùng nhìn thấy mình đang đi cùng một ông chồng già kém mình tận 31 tuổi. Cô ta khinh bỉ các anh, cô ta muốn che giấu sự thật rằng các anh là chồng mình trước mặt bạn bè ở chợ. Câu nói anh đi với em trai đi thực chất là một tiếng thét nội tâm. Làm ơn đừng có lại gần tôi, đừng có làm mặt xấu, đừng có làm xấu mặt tôi trước mặt bản dân thiên hạ. Việc bỏ mặc các anh lạc lõng giữa chợ để một mình cầm 10 triệu đồng đi mua sắm, đó chính là phần thưởng mà cô ta tự dành cho mình sau khi đã cắt đuôi được các anh thành công. Các anh đã bao giờ nhìn thấy sự hối lỗi trên khuôn mặt cô ta chưa? Hay chỉ thấy một sự tham lam tột độ đang âm thầm tính toán xem lần sau sẽ đào mỏ được bao nhiêu tiền từ cái máy rút tiền di động là các anh? Người chồng trong câu chuyện này ngay từ trên máy bay đã vô cùng hào hứng chia sẻ với em: cô Eva này, lần này sang tôi định mua tặng vợ chiếc Samsung đời mới nhất. Đồ Hàn Quốc là tốt nhất thế giới mà, chắc chắn cô ấy sẽ thích lắm đúng không? Nhưng các anh biết không, lúc đó em chỉ biết thở dài ngao ngán trong lòng. Đối với những cô gái trẻ Việt Nam hiện nay, Samsung chỉ là cái điện thoại dành cho mấy ông chú Hàn Quốc quê mùa. Trong thế giới của họ, chỉ có iPhone mới là thước đo của sự đẳng cấp. Ngay khi bước chân vào siêu thị điện máy ở Bình Dương, bi kịch đã bắt đầu. Nhìn thấy chiếc Samsung, cô vợ lập tức hét lên giữa đám đông: Samsung á? Anh điên à? Anh muốn em mang cái thứ quê mùa này ra để bạn bè nó cười vào mặt em sao? Em đã nói rồi, không phải iPhone thì đừng có mua bán gì hết. Trước ánh mắt nhòm ngó của bao nhiêu người, người chồng chỉ biết cúi đầu nhục nhã và móc thẻ ra quẹt gần 50 triệu đồng, số tiền bằng cả 2 tháng lương hưu chất bóp. Và rồi sau khi cầm chiếc điện thoại iPhone Pro Max, cô ta lập tức quay lưng lại với chồng.
coi chú như một kẻ xa lạ và bắt đầu uốn éo chụp ảnh tự sướng để khoe lên mạng. Chiếc điện thoại đó không phải là vật chứng cho tình yêu, mà chính là tài sản đầu tiên cô ta tích lũy để chuẩn bị cho kế hoạch rời bỏ các anh. Khi con rể về, họ mổ gà, mổ lợn, làm tiệc linh đình. Thế nhưng, em muốn hỏi các anh một câu thôi. Tiền đó từ đâu ra? Có phải từ chiếc ví các anh tin tưởng giao cho vợ không? 10 triệu đồng. Đi chợ về với một mâm cỗ thịt thà, nhìn thì thịnh soạn đấy. Nhưng ở vùng quê Việt Nam, 10 triệu đồng có thể nuôi cả làng. Ăn tiệc, vậy số tiền thừa khổng lồ đó đã đi đâu? Nó chui tọt vào ngăn kéo bàn trang điểm của vợ, hay đã biến thành tiền trả góp xe máy cho cậu em vợ rồi. Điều rùng rợn nhất chính là sự im lặng của bố mẹ vợ. Họ thừa biết số tiền đó lấy từ túi con rể một cách bất thường, nhưng họ vẫn thản nhiên ngồi ăn như thể đó là một điều hiển nhiên. Họ coi việc con gái mình có thể kiểm soát hoàn toàn ví tiền của chồng là một loại năng lực. Trong sự im lặng đó, các anh chính thức bị đóng dấu là một con mồi, chứ không phải là một thành viên trong gia đình. Hãy nhìn vào miếng thịt trên đĩa đi, nó được mua bằng sự sỉ nhục của chính các anh đấy. Hãy tính lại đi trước khi bị vắt kiệt đến đồng cuối cùng.